Lời đầu tiên vẫn là lời chào đến toàn thể mọi người. Chào những ai đang xem video clip này ha. Thì trong video clip này thì em view em bán một cái máy đánh chữ, nó là dòng cổ ha. Gốc của nó là hàng đấu giá của Nhật, nhưng mà hàng này là hàng cổ nhưng mà chưa qua sử dụng, hay mình gọi là hàng nót á. Những cái hàng Pentec mà nó chưa qua sử dụng thì người ta gọi là hàng nót ha. Thì nó là hàng đấu giá. Thì con này thì trước hết nó là thương hiệu, nó là Remington. Thương hiệu này là của Hà Lan đó ha. Con này thì của Hà Lan, về giá nó là 3,5 triệu. Đây, giá nó là 3,5 triệu ha. Size nó là 32 34, tức là chiều rộng 32 và chiều dài của nó là 34 gần 40 ha. Đây, con này thì trên đây thì nó có ghi rất rõ đây, made in Hà Lan các bác ha. Đây, tức là thương hiệu Hà Lan, còn nắp của nó là nắp của nó thì của Ý, made in Italia. Tức là phần máy ruột của nó thì là máy là Hà Lan, nhưng mà phụ kiện của nó là Ý sản xuất đó, mình hiểu là vậy đó. Nó là thương hiệu, nó là Remington, nó là hàng nót, hàng chưa qua sử dụng luôn, còn mới tinh luôn nhé. Dành cho những bác nào thích có nhu cầu mua sưu tầm decor trang trí, hoặc là mở quán cà phê, hoặc là mình mua mình tặng những người lớn tuổi, người già, hoặc là những người mà ngày xưa khi mình còn trẻ mình đi làm nhà nước mình phải đánh cho những cái máy này, thì nó sẽ thành là hoài niệm. Đặc biệt là những nhà làm phim đồ, họ thích decor để họ tạo những cái phim cổ ha. Thì nói chung là ai có nhu cầu thì alo cho em thế thôi. Về ngoại hình con này thì nó là hàng nót rồi, nó mới lắm đó. View vậy là các bác hình dung được những cái hàng cổ mà cái nước của nó như vậy là mình hình dung được rồi ha. Rồi nắp của nó đây, nắp nó thì này em vừa nói thôi ha. Con này thì hàng made in Hà Lan. Nắp thì nắp nhựa thì Ý sản xuất đó, đơn giản là vậy thôi. Đầy lại thì nó giống cái vali mình xách đi. Ngày xưa bác Hồ đồ mà sử dụng soạn thảo văn bản thì cũng soạn thảo trên mấy cái máy tính này nè ha. Có khi ngày xưa mình dùng hàng Trung Quốc không, chứ mình đâu có hàng châu Âu đâu. Đây là hàng châu Âu hết đấy. Rồi con này thì giá nó này em có nói rồi ha, giá 3,5 triệu đây nè, có ghi trên đây nè. Bác nào có nhu cầu thì alo cho em ha. Rồi lời cuối là xin được là chào tất cả mọi người. Xin chào tất cả mọi người, em là Nguyễn Thành Toàn, là chủ của kênh YouTube Nguyễn Thành Toàn. Xin được gửi lời chào đến tất cả mọi người đến với kênh YouTube Nguyễn Thành Toàn.